你就说有没有在那个网上煽动那个什么朦胧酒后那个意外坠楼身亡那个事？谁跟你说的？我们上面发上来的啊。上面是谁发上来的？公安厅啊. Cuộc gọi không ai ngờ tới. Chào mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với hồ sơ bi kịch. 6 tháng sau khi Vu Mông Lung ra đi, nhiều người từng nghĩ câu chuyện ấy rồi cũng sẽ lùi dần về phía sau. Tin tức nào rồi cũng có vòng đời của nó. Nỗi bàng hoàng nào rồi cũng sẽ bị thời gian bào mòn. Nhưng đúng vào lúc mọi thứ tưởng như sắp nguội đi, một chi tiết mới lại xuất hiện, lạnh lẽo và bất thường đến mức nó khiến toàn bộ vụ việc như bị xé toạc ra một lần nữa. Đó không phải là một bản kết luận mới, không phải một lời giải thích chính thức, cũng không phải một lời xin lỗi, mà chỉ là một cuộc gọi điện thoại. Một cư dân mạng nói rằng cô đã nhận được cuộc gọi từ cảnh sát địa phương. Nội dung của cuộc gọi ấy rất ngắn, rất trực diện và cũng rất khó hiểu. Người ở đầu dây bên kia không nhắc đến một vụ án mới, không nói đến một nguy cơ nào cho an ninh xã hội. Điều họ quan tâm chỉ là những bài đăng có liên quan đến Vu Mông Lung. Ý tứ được truyền đạt rất rõ, cấp trên đã có chỉ thị, mọi người không nên tiếp tục đăng bài về chuyện này nữa. Chỉ một câu như vậy thôi, nhưng lại đủ để làm dấy lên một câu hỏi lớn hơn tất cả. 那发他的照片也不违规吧？那很多人发，他喜欢这个明星人他就发呗。我们也不是粉丝啊，只不过说觉得可惜，因为他这个是中国好。什么时候发的？还记得吗？我不记得了，反正早1个月、2个月以前不知道啊。哦。干嘛？现在上面问题都不可以发？最好是别发啦。怎么呢？他怎么说啊？说叫你们说劝我们说不要发这样子啊？不是说劝他们说劝，意思就是说让我们打电话，让我们辖区派出所啊。哦。你不是解决情况，然后啊，现在是我们派出所，我只跟你说，就说这种情况就别发啦。为什么不能发？我就反驳你。我也不清楚。 Cuộc gọi từ cảnh sát và câu hỏi cuối cùng của dư luận. Trong đoạn ghi âm lan truyền trên mạng, người cảnh sát ở đầu dây bên kia nói một câu khiến nhiều người nhớ mãi. Ông nói rằng đây là chỉ thị từ cấp trên, yêu cầu mọi người không nên tiếp tục đăng bài về sự việc của Vu Mông Lung nữa. Nhưng ngay sau đó, chính người cảnh sát ấy lại thở dài và nói thêm một câu khác. Ông cho rằng dù có cố gắng ngăn cản thì cũng rất khó để bịt miệng hoàn toàn dư luận trên mạng. Câu nói ấy khiến nhiều người cảm thấy bối rối, bởi nó giống như một lời thừa nhận rằng câu chuyện này đã vượt ra khỏi phạm vi của một tin tức thông thường. Nó đã trở thành một vấn đề mà rất nhiều người trong xã hội quan tâm. Trong môi trường kiểm soát chặt chẽ, việc cảnh sát tìm đến một cư dân mạng bình thường vốn dĩ đã là điều khiến nhiều người sợ hãi. Nhưng điều khiến dư luận chú ý hơn là phản ứng của chính cư dân mạng đó. Khi được hỏi rằng cô có mối quan hệ gì với Vu Mông Lung hay không, người phụ nữ ấy trả lời rằng họ hoàn toàn không quen biết nhau. Cô cũng không phải là người hâm mộ của Vu Mông Lung trước đây. Nhưng cô nói rằng bây giờ cô cảm thấy hối hận, bởi nếu trước kia cô là một người hâm mộ, có lẽ cô đã có thể làm điều gì đó để bảo vệ người nghệ sĩ ấy. Người cảnh sát khuyên cô rằng vì cả hai không quen biết nên tốt nhất là đừng tiếp tục quan tâm đến chuyện này nữa. Hãy sống tốt cuộc sống của mình. Nhưng câu trả lời của cư dân mạng ấy lại khiến nhiều người suy nghĩ rất lâu. Cô nói rằng mình không thể làm như vậy, bởi vì Vu Mông Lung cũng là đồng bào của cô. Nếu một người trong xã hội gặp phải bất công mà mọi người đều quay lưng, thì sự bất công ấy rồi sẽ quay trở lại với chính mỗi người. Chính suy nghĩ đó đã giải thích vì sao câu chuyện này vẫn chưa hề lắng xuống dù đã nhiều tháng trôi qua. Đối với rất nhiều người, việc tiếp tục nhắc đến Vu Mông Lung không phải vì tò mò, mà vì họ cảm thấy rằng sự việc này vẫn còn quá nhiều câu hỏi chưa được trả lời. Nghiệp báo của hai cái tên trong danh sách 17 người. Sau khi những đoạn video cũ của Vu Mông Lung được chia sẻ rộng rãi, một chi tiết khác bắt đầu xuất hiện dày đặc trên các diễn đàn và mạng xã hội. Đó là một bản danh sách được truyền tay nhau với tốc độ chóng mặt. Bản danh sách này được cư dân mạng gọi bằng một cái tên rất đơn giản. Danh sách 17 người. Theo những gì được lan truyền, đây được cho là những người có mặt trong buổi tụ tập được nhắc đến rất nhiều sau khi sự việc xảy ra. Một buổi gặp gỡ mà nhiều người trên mạng gọi bằng cái tên đầy ẩn ý là Hồng Môn Yến. Cho đến thời điểm hiện tại, danh sách này chưa bao giờ được cơ quan chức năng xác nhận chính thức. Nhưng điều đó không ngăn được việc cộng đồng mạng đổ dồn sự chú ý vào từng cái tên xuất hiện trong đó. Trong số 17 người ấy, hai cái tên được nhắc đến nhiều nhất: Tiêu Mại Kỳ và Tống Y Nhân. Những ngày gần đây, cư dân mạng tinh ý phát hiện ra một chi tiết khiến dư luận tiếp tục dậy sóng. Tài khoản Instagram của Tiêu Mại Kỳ bất ngờ chuyển sang chế độ công khai. Trong khi đó, phần bình luận trên nền tảng Tiểu Hồng Thư của Tống Y Nhân cũng được mở trở lại sau một thời gian dài bị hạn chế. Động thái này ngay lập tức làm dấy lên nhiều suy đoán. Có người cho rằng đây chỉ là hoạt động bình thường trên mạng xã hội.
Nhưng cũng có người đặt câu hỏi liệu những nhân vật liên quan có đang thử thăm dò phản ứng của dư luận sau một khoảng thời gian im lặng hay không. Sau khi phần bình luận trên tài khoản của Tống Y Nhân được mở lại, thay vì nhận được sự thông cảm, Tống Y Nhân lại phải đối mặt với một làn sóng chỉ trích dữ dội từ cộng đồng mạng. Rất nhiều người để lại bình luận yêu cầu làm rõ những nghi vấn liên quan đến buổi tụ tập hôm đó. Thậm chí một số cư dân mạng còn kêu gọi tẩy chay các tác phẩm mới của cô. Bộ phim mà Tống Y Nhân dự định tham gia mang tên Bất Ngộ Vân Thường Bất Ngộ Nhĩ cũng bắt đầu xuất hiện những tin đồn về việc thay đổi diễn viên. Trong phần bình luận, nhiều người nói rằng dù bộ phim có thay diễn viên hay không, họ cũng sẽ không ủng hộ. Bởi theo họ, khi những nghi vấn lớn vẫn chưa được giải đáp, việc quay trở lại như chưa từng có chuyện gì xảy ra là điều rất khó được công chúng chấp nhận. Đoạn video ở sân bay khiến cả mạng xã hội nghẹn lại. Sau khi câu chuyện của Vu Mông Lung lan rộng trên mạng, nhiều cư dân mạng bắt đầu làm một việc rất quen thuộc mỗi khi một nghệ sĩ qua đời. Họ tìm lại những hình ảnh cũ, những đoạn video cũ, những khoảnh khắc từng bị bỏ quên trong hàng nghìn tư liệu trước đây. Mục đích ban đầu rất đơn giản, chỉ là muốn nhìn lại hình bóng của một người từng xuất hiện trên màn ảnh. Nhưng chính trong quá trình tìm kiếm đó, một đoạn video ở sân bay bất ngờ được chia sẻ trở lại. Và chỉ sau vài giờ, đoạn video ấy đã lan truyền khắp các nền tảng mạng xã hội. Khung cảnh trong video không có gì đặc biệt. Một nhóm người hâm mộ đang đứng chờ ở sân bay. Vu Mông Lung bước ra, vẫn với nụ cười nhẹ quen thuộc. Không có vệ sĩ đông đảo, không có sự phô trương, chỉ là một ngôi sao đang chuẩn bị rời đi sau một chuyến bay. Một người hâm mộ nhìn thấy anh và hỏi một câu rất giản dị. Giọng nói của cô gái ấy có chút khẩn khoản. Cô hỏi rằng anh có thể ăn một bữa ngon hay không? Một câu hỏi nghe qua tưởng như bình thường. Nhưng câu trả lời của Vu Mông Lung lại khiến nhiều người sững lại. Anh không nói rằng mình đang giảm cân, không nói rằng mình không đói, cũng không nói rằng mình không thích ăn. Anh chỉ trả lời một câu ngắn gọn. Hãy hỏi đồng nghiệp của tôi. Chính câu nói đó đã khiến rất nhiều người xem đoạn video này cảm thấy khó hiểu. Một ngôi sao hoạt động trong ngành giải trí suốt nhiều năm. Một người đã đóng phim, tham gia chương trình và xuất hiện trước công chúng trong thời gian dài. Nhưng khi được hỏi về việc ăn một bữa ngon, anh lại phải nhắc đến ý kiến của đồng nghiệp. Sau khi đoạn video lan truyền, phần bình luận nhanh chóng bị lấp đầy bởi những lời bày tỏ cảm xúc. Có người nói rằng họ bắt đầu nhớ lại hình ảnh của Vu Mông Lung trong những năm gần đây. Có người cho rằng ngoại hình của anh từng có giai đoạn trở nên tiều tụy. Có người nói rằng họ cảm thấy ánh mắt của anh trong nhiều video cũ dường như mang theo một sự mệt mỏi khó diễn tả. Dĩ nhiên, những cảm nhận này mang tính chủ quan. Nhưng khi hàng nghìn người cùng chia sẻ một cảm giác giống nhau, câu chuyện bắt đầu mang một màu sắc khác. Nhiều cư dân mạng cho rằng có thể trong suốt quãng thời gian dài hoạt động trong ngành giải trí, Vu Mông Lung đã phải sống trong một môi trường đầy áp lực và kiểm soát. Một chi tiết khác cũng được nhắc lại. Trước đây từng có đoạn video ghi lại cảnh anh khóc và nói rằng từ nhỏ đến lớn anh luôn cố gắng tuân thủ mọi quy tắc. Nhưng từ năm 25 tuổi, anh đã phải đối mặt với rất nhiều sự đe dọa từ những người có quyền lực. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ gì về danh sách 17 người và những cuộc gọi yêu cầu cư dân mạng ngừng bàn luận về vụ việc này? Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ điều tra như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Bi Kịch và bật thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo.